Xin chào tất cả quý nhà đầu tư đang đến với chương trình Master Talk Live được thực hiện bởi công ty cổ phần chứng khoán Mirae Asset Việt Nam và tôi là Trúc Linh. Rất vui được đồng hành cùng quý nhà đầu tư trong số phát sóng ngày hôm nay, thứ Hai ngày 8 tháng 9. Thưa quý nhà đầu tư, sau kỳ nghỉ lễ dài 2 tháng 9 vừa rồi, VN Index giao dịch chỉ vỏn vẹn là 3 phiên, trong đó 2 phiên tăng, 1 phiên giảm bất ngờ hơn 30 điểm và kết tuần là mất gần 15 điểm, dừng chân tại mốc 1.666. Điều đó cũng phản ánh tâm lý chốt lời sau kỳ nghỉ lễ dài cũng như là những lo ngại về biến động kinh tế vĩ mô. Khi mà sắc đỏ lan rộng, liệu thị trường có đã tạo đỉnh hay chưa? Và đây cũng là câu hỏi chính của chủ đề talk show ngày hôm nay. Và trước khi đến với phần phân tích chuyên sâu đến từ chuyên gia của chúng tôi, thì Trúc Linh xin mời quý nhà đầu tư cùng điểm lại những thông tin nổi bật trong tuần qua thông qua video sau đây ạ. Đầu tư với chủ đề hôm nay, chúng ta hãy cùng gặp lại chuyên gia Đồng Thanh Tuấn để xem nhận định và góc nhìn của anh về thị trường hôm nay như thế nào nhé. Dạ, em chào anh Tuấn ạ. Xin chào Trúc Linh, xin chào quý nhà đầu tư. Dạ thưa anh Tuấn, thì trong tuần vừa qua, đặc biệt là phiên cuối tuần, có một cái phiên giảm rất là mạnh trên 30 điểm và dấy lên câu hỏi là liệu thị trường VN Index đã bước vào giai đoạn điều chỉnh sâu khi tạo đỉnh hay chưa? Và nhờ anh có thể chia sẻ thêm là nguyên nhân chính đằng sau việc giảm mạnh vừa rồi ạ. Chúng ta thấy là trong tuần rồi chúng ta có về mặt tin tức chúng ta không có nhiều tin đâu, nhưng mà thực tế chúng ta thấy là cái diễn biến mua bán trên thị trường nó khá là thận trọng rồi. Tại vì trước khi mà chúng ta có cái phiên giảm điểm hơn 30 điểm vào ngày 5 tháng 9 á, chúng ta đã có một cái điểm gọi là biến động đi ngang sideways trong tầm 5 phiên trước đó rồi. Thì cái việc mà trong phiên ngày 5 tháng 9 là sau một đoạn nghỉ lễ rất dài, sau một đoạn mà tích lũy đi ngang cùng với những cái tin về vĩ mô thế giới nó không quá tốt, thì bây giờ chúng ta thấy là nhà bắt đầu chốt lời, nó là việc mà chúng ta nghĩ là nó không hoàn toàn là bất ngờ. Thì chúng ta thấy là trong tuần rồi á, nếu mà nói về cổ phiếu mà giảm điểm mạnh nhất á, thì sẽ là nhóm cổ phiếu của ngân hàng, theo sau là bất động sản, đặc biệt cổ phiếu của Vingroup và Vinhome. Đối với ngân hàng chúng ta thấy là đà giảm khá là mạnh và lan tỏa đến nhiều cổ phiếu lớn như là Vietcombank, BID này, Vietinbank này, hay là thậm chí là cổ phiếu VPBank. Nhưng mà phần còn lại của thị trường chúng ta thấy là khá nhiều nhóm ngành đến từ phía cổ phiếu của nguyên vật liệu này, dầu khí này, thì nhiều khi là vẫn duy trì được cái sắc xanh vào khoảng tầm cuối tuần. Một cái bối cảnh chung chúng ta thấy là khối ngoại tuần rồi bán ròng vẫn rất là lớn, với tầm hơn 5.000 tỷ, nhưng mà thị trường gần như là không phản ứng không đáng kể cho lắm. Ở chiều còn lại chúng ta vẫn thấy là bên phía của tự doanh là mua ròng hơn 1.000 tỷ này, thì nhìn chung là những cái bức tranh này đang xen với nhau, và tôi nghĩ vẫn còn khá là sớm mà khẳng định bây giờ thị trường đã tạo đỉnh rồi. Dạ. Đó là những diễn biến của VN Index trong tuần vừa rồi. Nhờ phân tích của anh Tuấn thì quý nhà đầu tư cũng đỡ lo lắng hơn khi mà gặp một cái phiên điều chỉnh gần 30 điểm trong cuối tuần. Và ở chiều quốc tế thì cùng với những biến động vĩ mô thế giới, tâm điểm là thông tin về bất định về tính pháp lý của chính sách áp thuế từ Tổng thống Donald Trump, và lạm phát ở Mỹ cũng có tín hiệu là tăng tốc. Thêm vào đó, áp lực chính trị lên các thống đốc Mỹ. Và câu hỏi đặt ra cho anh Tuấn tại thời điểm hiện tại là anh nhận định như thế nào về tác động của những yếu tố vừa rồi, và liệu đây có phải là nguyên nhân khiến cho dòng vốn ngoại bắt đầu lo ngại hơn khi mà họ đổ vốn vào các thị trường mới nổi, đặc biệt là thị trường chứng khoán Việt Nam không ạ? Cũng nhìn toàn cảnh chúng ta thấy là chứng khoán trong tuần rồi tăng giảm khá là đan xen. Đối với thị trường châu Á thì chúng ta thấy là Việt Nam giảm điểm khoảng tầm 0,91% này, theo sau sẽ là Trung Quốc là giảm hơn 1% này. Nhưng mà một số thị trường trở lại như là thị trường Thái Lan này là tăng hơn 2%. Indo đã phục hồi rồi. Câu chuyện của Indo và Thái Lan có nghĩa là câu chuyện nó khá là thú vị, tại vì Thái Lan chúng ta có một cái sự kiện mang tính là biến động mặt chính trị. Indo cũng thế, Indo hiện tại đang khá là rất là nhiều biến động về câu chuyện là biểu tình này và chính trị này. Nhưng mà trên thực tế thì hai thị trường này trong tuần rồi phục hồi khá là tốt. Còn thị trường của Việt Nam và Trung Quốc thì câu chuyện chung sẽ là câu chuyện là hạ nhiệt sau một cái chuỗi tăng rất là dài rồi. Về phía Mỹ chúng ta thấy là mặc dù trong tuần rồi chúng ta có rất nhiều tin từ câu chuyện của việc là quyết định pháp lý của việc áp thuế của ông Trump có hợp lệ hay không, hay là câu chuyện mà bên phía của chính quyền Trump bắt đầu gia tăng áp lực nhiều hơn đến về phía các thống đốc ngân hàng trong việc là phái hạ lãi suất. Thì những cái tin này gần như ta không có phản ánh quá nhiều đến câu chuyện chung của Mỹ. Tại vì chúng ta thấy là chỉ số S&P 500 trong tuần rồi vẫn đang duy trì được đà tăng. Một số cổ phiếu lớn như cổ phiếu của Tesla tăng khá là tốt trong tuần rồi,
Nếu mà nói về câu chuyện áp lực giảm điểm, tôi nghĩ là cổ phiếu lớn nhất sẽ là cổ phiếu của Nvidia, là mang áp lực giảm khá là nhiều với thị trường chung. Ở nhìn rộng hơn, chúng ta thấy là áp lực lớn nhất của tuần rồi sắp đến từ câu chuyện của thị trường lao động của Mỹ này, theo sau là câu chuyện của lạm phát này. Trong rồi chúng ta thấy là cái tỷ lệ thất nghiệp của Mỹ là tăng từ 4,2% lên 4,3% trong tháng 8, cũng như là cái câu chuyện và chỉ số là bảng lương phi nông nghiệp của Mỹ là chỉ ghi nhận thêm 22.000 việc làm mới trong tháng 8 mà thôi. Nó một con số khá là thấp. Nó chỉ thấp nếu mà chúng ta so sánh với những con số đã được revise lại, đã được soát xét lại ở cái kỳ 2-3 tuần, 2-3 tháng gần nhất. Còn mà xét về con số nhìn chung, nó vẫn con số tôi nghĩ là nó vẫn đang phù hợp thôi. Tại vì đến từ phía của bài phát biểu của ông Powell trong cái sự kiện Jackson Hole vừa qua ấy, thì ông ấy cũng đề cập đến câu chuyện là thị trường lao động của Mỹ hiện tại đang có những hạ nhiệt rất là rõ ở đây chúng ta thấy là cái nhu cầu tuyển dụng của bên phía doanh nghiệp đang khá là thấp, và cũng như cái nhu cầu nhảy việc của người lao động hiện tại cũng không cao. Thì trong vòng này nghe một câu chuyện khá là thú vị là mọi người sẽ thấy được câu chuyện là lạm phát tại Mỹ sẽ bắt đầu tăng tốc nhanh hơn nữa. Tại vì trước đây chúng ta thấy là lạm phát của Mỹ vào tháng 7 là tăng từ 2,8 lên 2,9% trong so với cùng kỳ năm trước. Thì hiện tại từ mức 2,9% này, thị trường đang kỳ vọng là sẽ tăng từ 2,9 đến 3,1% trong tháng 8 so với cùng kỳ năm trước. Trong khi đó thì lạm phát cơ bản là chỉ số CPI cơ bản sẽ được dự kiến sẽ giữ nguyên tại 3,1%. Thì điều này nó mang đến một cái câu chuyện là mình nghĩ là nó tiến thoái lưỡng nan với Fed đi, là lạm phát hiện đang vẫn đang tăng tốc này, vẫn đang cao này. Trong khi đó thị trường lao động thì đang yếu hẳn rồi. Thì bây giờ chúng ta thấy là có thể là Fed họ vẫn sẽ cân nhắc được câu chuyện hạ lãi suất trong tháng 9, có thể là trong một lần nữa vào tháng 10 hoặc tháng 12. Tuy nhiên thì câu chuyện là về dài hạn hơn, câu chuyện là cái dư địa về việc Fed họ hạ lãi suất bao nhiêu phần trăm trong 2026 á, sẽ là câu chuyện mà nghĩa là khó đoán hơn, tại vì cả hai yếu tố này đều đang đi ngược với nhau. Và câu hỏi đặt ra là bây giờ Fed họ chấp nhận mức lạm phát là bao nhiêu phần trăm thôi, có thể là họ sẽ không quá gần với mức 2%, có thể là họ sẽ chọn là 3% hoặc là 3,5% gì đấy trong tương lai. Và điều này sẽ phụ thuộc vào cái câu chuyện là cái biên bản dự phóng kinh tế sẽ được công bố sau cái kỳ họp tháng 9 sắp tới của Fed. Dạ. Trong những cái thông tin mà anh vừa đề cập, có cái nhờ anh phân tích thêm một cái dữ liệu là việc tính pháp lý của việc áp thuế của tổng thống Trump, liệu là những cái phán quyết của tòa phúc thẩm đã phán là vô hiệu với các quyết định áp thuế của Trump, và kết quả cuối cùng sẽ phụ thuộc vào tòa án tối cao. Theo anh thì liệu quyết định của việc áp thuế Trump còn có hiệu lực nữa hay không, hay là vẫn được duy trì ạ? Ok. Trong một cái báo cáo chiến lược mà bên phòng research vừa công bố trong tuần qua, chúng ta có đề cập đến câu chuyện là tính pháp lý của quyết định thuế quan của ông Trump. Thì tôi nghĩ câu chuyện này hiện tại nếu mà nói là sớm thì cũng nghĩ là không sớm, tại vì chúng ta phải cân nhắc và theo dõi thêm một số yếu tố khác. Thì trước khi chúng ta có cái sự mà tranh chấp mặt pháp lý và câu chuyện thuế quan của Trump đi, thì chúng ta cũng thấy là các quyết định mặt chính sách của ông Trump từ lúc mà nhậm chức tới hiện tại nó khá là đến tranh cãi là chúng ta thấy là ông Trump ra quyết định về việc là ngừng trợ cấp các khoản học phí cho học sinh nước ngoài này, ngừng trợ cấp viện trợ nước ngoài, rồi ông Trump cũng giảm những cái chính sách ưu đãi về Medicare chẳng hạn, cũng như là những cái chính sách về câu chuyện là hỗ trợ sau Covid. Ngoài ra chúng ta thấy là bên phía của chính quyền Trump đang gia tăng áp lực rất là lớn đến từ phía của Fed cho việc là họ phải hạ lãi suất. Thì trước khi có cái case của bà Lisa Cook, chúng ta có cái case khá là đặc biệt hơn đến từ case của ông Stephen Miran. Thì Stephen Miran là chắc là người tiên phong trong những cái chính sách của ông Trump trong câu chuyện là áp thuế. Tại vì trong cái bài đánh giá của ông Stephen Miran vào đầu năm nay, chúng ta thấy là ông ấy là người rất là ủng hộ câu chuyện là Mỹ phải áp thuế để giành lại cái sự cân bằng trong thương mại và giành lại cái sự đòn bẩy trong đàm phán đối với các quốc gia khác. Và sau khi bên phía của thống đốc của Fed thì họ có một vị trí trống, thì ông Trump đã đề cử một thành viên rất là thân cận của mình là ông Stephen Miran và thay thế vị trí này. Thì câu chuyện thật ra là sau đó thì chúng ta là thấy một thành viên khác của bên phía của Fed là bị áp lực và câu chuyện là phải buộc nghỉ việc. Thì chúng ta thấy là ông Trump ra định là sa thải bà Lisa Cook, một thống đốc của Fed, trong những cái cáo buộc về câu chuyện là gian lận về mặt thế chấp, là trong việc mua nhà các thứ. Thì điều này mở ra một câu chuyện là liệu các quyết định của ông Trump nó có bị phiến diện hay không, và câu chuyện này hiện tại là nó sẽ ảnh hưởng như thế nào đến thị trường chung, và ảnh hưởng lớn nhất sẽ là tính độc lập của Fed trong câu chuyện là quyết định làm mặt lãi suất. Thì sau với câu chuyện của Fed rồi, chúng ta có một câu chuyện nó mới hơn, câu chuyện là các quyết định áp thuế của ông Trump hiện tại có khả năng sẽ bị phán là vô hiệu và cũng như là vi hiến. Thì phán quyết đầu tiên đến từ phía của Court of International Trade, tức là CIT của tòa
trong những cái tòa của nội địa của Mỹ là đã phán vô hiệu rồi. Sau đó chúng ta có một cái tòa khác là tòa phúc thẩm Hoa Kỳ là cũng đã phán vô hiệu về câu chuyện áp thuế của ông Trump. Thì xét vào câu chuyện pháp lý chúng ta có hai cái yếu tố chính. Thứ nhất là câu chuyện là cơ sở pháp lý của ông Trump là gì. Thì cơ sở đầu tiên của ông Trump là câu chuyện của IEPPA vào năm 1977. Nhưng mà câu chuyện này thì bên phía của các tòa họ cũng nghĩ là ông Trump đang vượt quyền. Thì bây giờ câu chuyện cuối cùng, phán quyết cuối cùng sẽ nằm ở tòa gọi là tòa tối cao pháp viện của Mỹ, và quyết định lần này sẽ công bố vào tầm tháng 10. Thì theo câu hỏi của Linh thì Tuấn có hai kịch bản chính trong câu chuyện lần này. Thứ nhất, kịch bản cơ sở chúng ta sẽ thấy là tòa án sẽ giữ nguyên chính sách áp thuế của ông Trump dựa trên sự tôn trọng đối với các quyết định về chính sách đối ngoại của chính quyền đương nhiệm. Kịch bản thứ hai sẽ là câu chuyện là vô hiệu hóa dựa trên các cơ sở hiến pháp. Thì đối với cả hai kịch bản này chúng ta thấy là tùy vào những cái nguyên tắc mà các thẩm phán họ đang theo đuổi. Như với bản đầu tiên chúng ta thấy là các thẩm phán có khả năng sẽ là nương theo cái chính quyền đương nhiệm để mà đưa ra một cái lập luận nó hạn chế được những cái mâu thuẫn giữa nhánh hành pháp và nhánh tư pháp, và các quyết định áp thuế của ông Trump sẽ được duy trì. Và đối với cái bản còn lại chúng ta sẽ thấy là các thẩm phán của tòa tối cao pháp viện họ sẽ duy trì những cái quy tắc của mình, những cái quy tắc trong câu chuyện là nguyên tắc không ủy quyền, ở những nguyên tắc khác và câu chuyện là họ sẽ phải buộc phán những cái quyết định của ông Trump là vô hiệu và vi hiến. Tại vì chúng ta vẫn thấy là một cái sự khá là mâu thuẫn trong cái cách mà các bên tòa tối cao họ ra quyết định. Tại vì chúng ta thấy là phần lớn những cái thành viên của tòa tối cao pháp viện là được bổ nhiệm bởi chính ông Trump. Thì bây giờ câu chuyện là họ có đi theo hiến pháp hay là họ đi theo ông Trump là một câu chuyện mà tôi nghĩ là cần phải theo dõi. Nhưng mà trên cả hai trường hợp chúng ta sẽ thấy là cái việc bất định hiện tại nó đang quay trở lại rồi, và thị trường bây giờ nó sẽ không biết là bên phía tòa tối cao họ sẽ phán quyết như thế nào. Tôi nghĩ cần phải theo dõi mà thôi. Dạ. Với hai kịch bản mà anh Tuấn vừa đưa ra, kịch bản cơ sở là tòa án sẽ giữ nguyên chính sách dựa trên sự tôn trọng đối với các quyết định về chính sách đối ngoại của chính quyền đương nhiệm. Kịch bản thay thế mà anh Tuấn cũng vừa đề cập đó là vô hiệu hóa dựa trên cơ sở pháp lý, cơ sở hiến pháp. Vậy hai kịch bản vừa rồi sẽ ảnh hưởng như thế nào đến chứng khoán toàn cầu, đặc biệt là chứng khoán Việt Nam thưa anh? Tôi nghĩ về mặt chứng khoán toàn cầu đi, thì câu chuyện áp thuế theo cơ sở là IEPA 1977 nó là một cái câu chuyện áp thuế trên diện rộng và gần như là trên mọi cái đối tác thương mại của Hoa Kỳ. Thì cái ảnh hưởng đầu tiên là câu chuyện là về mặt là lạm phát tại Mỹ. Tại vì chúng ta thấy là cái lạm phát của Mỹ hiện tại đang bị ảnh hưởng khá nhiều bởi thuế quan rồi. Và nếu chúng ta duy trì một cái mức thuế hiện tại là khá là cao so với rất là cao nhất kể từ giai đoạn chiến tranh thế giới thứ hai, thì sẽ là một mức lạm phát rất là lớn mà Fed có thể gọi là chấp nhận được. Thì đây có áp lực đầu tiên trong chuyện là Fed họ sẽ không hạ lãi suất được nữa, và có khả năng họ sẽ phải tăng lãi suất luôn nếu lạm phát bây giờ quá cao. Yeah. Đó là ảnh hưởng đầu tiên. Thì nếu mà so với câu chuyện của Việt Nam đi, thì chúng ta bị áp lực về mặt tỷ giá này, chúng ta áp lực về mặt lãi suất này. Nếu chúng ta bị áp lực quá nhiều và quá lớn thì chúng ta sẽ cần phải ra những cái ràng buộc mới, những cái giới hạn mới trong câu chuyện là tăng trưởng, đặc biệt trong câu chuyện là tăng trưởng tín dụng. Hiện tại chúng ta tăng trưởng tín dụng là gần như là không giới hạn. Cái mức chúng ta đưa ra là thấp nhất 16% thì bây giờ tôi nghĩ là không giới hạn rồi. Bây giờ nó sẽ phụ thuộc vào cái khả năng quản trị rủi ro của từng ngân hàng mà thôi. Thì nếu chúng ta có một cái mức lãi suất nó cao hơn, khả năng hấp thụ vốn, khả năng hấp thụ tín dụng của người tiêu dùng này, của doanh nghiệp này sẽ phải hạn chế hơn rất nhiều so với hồi xưa. Nhưng mà trên thực tế chúng ta thấy là ngoài câu chuyện của IEPA 1977 thì chúng ta vẫn thấy là những cái áp thuế khác của ông Trump đến từ các hạng mục như 1232 đối với các mặt hàng như là nhôm, thép, dược phẩm, thì các mặt hàng này sẽ không bị ảnh hưởng bởi các quyết định của tòa án, đặc biệt là tòa án tối cao pháp viện của Hoa Kỳ. Dạ, một vấn đề mà anh Tuấn vừa đề cập tới việc lạm phát Mỹ đang tăng tốc vừa rồi, điều này cũng khiến là đè nặng lên áp lực tỷ giá của đồng Việt Nam. Theo anh Tuấn thì nhà đầu tư tại thời điểm hiện tại có nên là quá lo lắng về việc tỷ giá khi mà các tín hiệu từ lạm phát Mỹ tiếp tục tăng tốc hay không? Và anh có cho rằng là ngân hàng nhà nước sẽ phải can thiệp mạnh về vấn đề giữ tỷ giá, hay là tiếp tục là ưu tiên chính sách nới lỏng để tăng trưởng không?
để mà nói là bây giờ chúng ta có phải lo về tỷ giá hay không, có nghĩa là vẫn sẽ có. Tại vì chúng ta vẫn thấy là chúng ta là một thị trường mở, có sự ảnh hưởng nhất định bởi câu chuyện của xuất khẩu và nhập khẩu. Tại vì chúng ta cần phải nhập khẩu nguyên vật liệu đầu vào, chúng ta gia công sơ chế và xuất khẩu đi trở lại, ngoại trừ các mặt hàng về nông thủy hải sản thôi. Thì các mặt hàng về linh kiện điện tử là mặt hàng xuất khẩu trọng yếu của Việt Nam đi, chúng ta vẫn sẽ cần nhập khẩu về các nguyên liệu thô đầu vào. Thì câu chuyện là tỷ giá hiện tại chúng ta có mức giá tầm 3,7 3,8% so với thời điểm đầu năm. Mặc dù con số này nó không quá lớn so với gì chúng ta từng thấy vào năm 2022 và 2023. Tuy nhiên con số hiện tại đang rất là mạnh rồi. Và chúng ta sẽ thấy là bên phía của ngân hàng nhà nước họ bắt đầu họ thận trọng hơn trong câu chuyện là điều hành về mặt tỷ giá và thanh khoản. Trong các bài phát biểu gần nhất của bên phía thống đốc Nguyễn Thị Hồng về câu chuyện là tỷ giá hiện tại, thì thống đốc vẫn đề cập câu chuyện là chúng ta sẽ cần phải theo dõi tỷ giá. Nếu tỷ giá chúng ta bị ảnh hưởng quá lớn thì chúng ta sẽ gặp một cái gì đó nó bị trục trặc về câu chuyện là chúng ta sẽ phải nới lỏng tín dụng bao nhiêu nữa. Và trong những cái bài phát biểu khác đến từ phía của Bộ Tài chính thì chúng ta cũng thấy là ông Nguyễn Văn Thắng đề cập câu chuyện là chúng ta mặc dù số liệu vĩ mô chúng ta tốt, chúng ta có tăng trưởng, tuy nhiên nó vẫn có những cái tiềm ẩn về mặt rủi ro về câu chuyện vĩ mô. Thì đối với cái góc nhìn cá nhân của Tuấn đi, trong câu chuyện điều hành của SVB, điều hành của ngân hàng nhà nước hiện tại, thì cá nhân Tuấn không nghĩ là bên phía ngân hàng nhà nước họ sẽ can thiệp quá mạnh tay ở điểm hiện tại. Thì chúng ta thấy là trong cái tuần mà trước lễ, cái tuần mà ngày 22 tháng 8 chúng ta có thông báo về việc là bên phía ngân hàng nhà nước họ sẽ ra thông báo về việc là bán ngoại tệ có kỳ hạn 180 ngày, có thể hủy ngang trong ngày 25 và ngày 26 tháng 8. Yeah. Thì đây là một cái động thái mà Tuấn nghĩ là họ chỉ mang tính là thử nước thôi, là thử lửa thôi. Bây giờ xem là bên phía thị trường, bên phía của các ngân hàng họ đang cái nhu cầu họ như thế nào, rồi cái mức âm trạng thái ngoại tệ họ là lớn hay không, và đây một mức gọi là mình thử sức coi là cái khả năng chống chịu của mình là bao nhiêu, chứ chưa thực tế gọi là can thiệp. Tại vì xét về góc nhìn thông qua các bài phát biểu của bên phía của ngân hàng nhà nước đó, chúng ta vẫn thấy là bây giờ trong trường hợp là nếu phải buộc tăng lãi suất, họ cũng sẽ không tăng lãi suất. Nếu trong trường hợp họ có thể hạ lãi suất, họ cũng sẽ không hạ lãi suất. Tại vì tỷ giá hiện tại là một câu chuyện nó khá là phức tạp. Phức tạp ở đây chúng ta thấy là chúng ta đang có một cái môi trường nó lỏng tiền lượng nó quá lớn, cả về quy mô này, cả về chính sách này. Chúng ta thấy cái sự ban hành của thông tư 14 thông qua việc là tối ưu hóa một số các tỷ lệ rủi ro đối với một số loại tài sản, thì điều này sẽ làm tăng cái lượng cung tiền đẩy ra thị trường, tăng cái lượng vòng quay tiền vào nền kinh tế. Thông qua đó chúng ta có cái sự gần như là dỡ bỏ những cái giới hạn trong tăng trưởng. Như câu chuyện chúng ta từng thấy vào những năm trước đây, chúng ta từng nói về câu chuyện là bây giờ ngân hàng này được cấp bao nhiêu room tín dụng, bao nhiêu phần trăm về mặt tăng trưởng tín dụng, nhưng mà hiện tại chúng ta không còn cái giới hạn đó nữa rồi. Bây giờ câu chuyện là doanh nghiệp này, ngân hàng này được quản trị được bao nhiêu phần trăm, họ chấp nhận bao nhiêu phần trăm, họ sẽ cho vay được bao nhiêu phần trăm, có tùy vào khả năng của ngân hàng mà thôi. Thì điều này nó làm một câu chuyện là chúng ta sẽ thấy là áp lực chúng ta vẫn có, tuy nhiên nó sẽ là mức mà chúng ta sẽ thấy là bên phía của ngân hàng nhà nước họ sẽ thận trọng hơn, họ sẽ có phần nào họ chậm hơn, họ sẽ chọn chiến lược là wait and see, tức là họ sẽ chờ số liệu ra, họ sẽ điều hành một cách mềm mỏng hơn, họ chỉ điều tiết thanh khoản, không điều tiết vào mặt lãi suất. Thì đó là điều mà tôi nghĩ là nó chính là một cái chiến lược nó phù hợp nhất đối với bên phía của ngân hàng nhà nước hiện tại. Dạ. Nói tiếp về câu chuyện VN Index và kỳ vọng cho phiên giao dịch vào tháng 9 và thời gian còn lại của cuối năm, thì nhà đầu tư đang chờ đợi với hai câu chuyện. Thứ nhất là kỳ vọng Fed sẽ hạ lãi suất vào ngày 18 tháng 9 tới với tỷ lệ ủng hộ của Fed là đến ngưỡng là 80 đến 90%. Câu chuyện thứ hai là nâng hạn thị trường. FTSE họ đã tới và làm việc với Việt Nam về vấn đề nâng hạn này. Kết quả sẽ được công bố vào ngày 7 tháng 10 tới. Với hai câu chuyện này, trong cái nhịp điều chỉnh, nhịp tăng rất là nhiều trong thời gian vừa rồi, thì nhiều ý kiến cho rằng là hầu như là câu chuyện tích cực của tháng 9 nó đã phản ánh vào giá rồi. Thì như vậy có đúng hay không, và anh dự báo là thế nào về diễn biến của VN Index trong tháng 9 cũng như là phần còn lại của cuối năm nay ạ? Như Linh có chia sẻ về hai câu chuyện vừa rồi thì chúng thấy là đúng là cả hai câu chuyện này đều không mới, và cơ bản đã được phần nào được phản ánh vào cái đà tăng của thị trường trong những tháng vừa qua rồi. Thì để mình nói là chúng ta có thấy một cái đà tăng mạnh mẽ nữa sau khi nhận hai thông tin này không, tôi nghĩ là sẽ chưa biết ở đây chúng ta thấy là cái phản ứng các lãi suất của Fed bây giờ đó là
việc họ phải cắt rồi, nó không phải là điều mà họ muốn làm mà là họ buộc phải làm. Tại vì lạm phát hiện tại với Mỹ là vẫn đang cao so với mục tiêu của họ. Họ cắt lãi suất chỉ vì thị trường lao động họ quá yếu mà thôi. Và cái triển vọng về tương lai có nghĩa là sẽ không nhiều đâu. Và đây là điều mà chúng ta sẽ không phải quá lạc quan về câu chuyện là chỉ cắt lãi suất của Fed. Ít nhất trong câu chuyện là thuế quan hiện tại vẫn như thế và nó không có sự thay đổi quá nhiều về cái sự thay đổi trong câu chuyện cung tiền của Mỹ. Thứ hai là câu chuyện là nâng hạn thị trường trong tháng 10 ấy, thì đây là một câu chuyện mà chúng ta nghĩ là chúng ta từng kỳ vọng rất là xa rồi. Và cá nhân Tuấn cũng từng viết những báo cáo về câu chuyện là triển vọng nâng hạn vào tháng 9 năm nay. Thì nâng hạn hiện tại theo câu chuyện của FTSE Russell, tôi nghĩ là câu chuyện mà chúng ta sẽ thấy là có khả năng rất cao chúng ta sẽ đạt được. Tại vì chúng ta đã vượt qua khá nhiều cái điều kiện rồi. Thì hiện tại cái chúng ta sẽ cần là cái sự giải ngân vốn sau cái giai đoạn mà được nâng hạn. Thì nếu chúng ta giả định là chúng ta nâng hạn chính thức kể từ ngày 7 tháng 10 đi, và dòng vốn chúng ta được ước tính từ 1 đến 5 tỷ đô theo ước tính của FTSE, thì câu chuyện hiện tại chúng ta đang kỳ vọng là dòng vốn sẽ đẩy vào một cách rất là nhanh và mạnh và đẩy cái mặt bằng giá của thị trường nó lên một mức cao mới. Tuy nhiên trên thực tế cái quy mô vốn nó lớn như vậy á, nó sẽ cần một cái lộ trình giải ngân phù hợp hơn. Nó sẽ từ từ nó điều tiết từ từ thay vì một khoản vốn nó đầu tư bục một phát vào thị trường và thị trường nó tăng mạnh luôn. Thì đến ngay đây câu chuyện này nó khá là khó xảy ra. Trên thực tế chúng ta vẫn từng thấy những cái câu chuyện mang tính chu kỳ đi ở một số cái thị trường được nâng hạn. Nó sẽ thấy dòng vốn ngoài họ đẩy vào thị trường khá là sớm, chắc khoảng từ 2 đến 4 tháng trước khi có định nâng hạn mà thôi. Trước tới chúng ta thấy là dòng vốn ngoại của thị trường Việt Nam hiện tại vẫn đang bán ròng khá là mạnh. Họ chỉ mua ròng khoảng tầm 3 tuần trong tháng 7 mà thôi. Tính đến hiện tại từ đầu năm hiện tại thì khối ngoại họ vẫn đang bán ròng khoảng tầm 78.000 tỷ. Trong một tuần rồi họ bán ròng hơn 5.000 tỷ. Và riêng trong tháng 8 thì họ bán ròng 42.000 tỷ. Thì câu chuyện tôi nghĩ là hiện tại khá là lớn, và tôi nghĩ là một phần nào đó họ có sự thận trọng trong câu chuyện giải ngân của mình đối với thị trường Việt Nam. Thì ngoài câu chuyện vốn ngoại đi, chúng ta vẫn sẽ thấy là cái quy mô nắm giữ cổ phiếu của các quỹ ETF về thị trường Việt Nam hiện tại vẫn đang khá là thấp. Tuấn so sánh với câu chuyện tháng 7 và tháng 8 đi. Ở trong tháng 7 cái tổng lượng nắm giữ về mặt giá trị cổ phiếu của các quỹ ETF tại Việt Nam là 154.000 tỷ. Nhưng mà con số của tháng 8 nó sẽ còn hơn 30.000 tỷ mà thôi. Và cái số lượng cổ phiếu được nắm giữ bởi ít nhất từ 2 đến 3 quỹ ETF nó chỉ còn hơn 50 mã cổ phiếu so với con số là hơn 100 mã vào tháng 7. Thì phần nào có sự thận trọng nhất định rồi giữa các nhóm nhà đầu tư. Nhưng mà đổi lại chúng ta sẽ có sự tham gia mạnh mẽ hơn đến từ phía của nhóm nhà đầu tư cá nhân trong nước. Thì đây là một điểm tức là nghĩa là tích cực, tại vì chúng ta thấy có sự ảnh hưởng của nhóm nhà đầu tư trong nước bắt đầu nó mạnh mẽ hơn rất nhiều. Thì để mà nói là câu chuyện áp lực của khối ngoại hiện tại nó còn hay không nghĩa là sẽ khó nói. Thì chung quy lại trong tuần này tôi sẽ kỳ vọng một số cái câu chuyện đi. Mình không nói câu chuyện về quá ngắn hạn đâu, sẽ câu chuyện của tổng thể của tháng 9 cũng như một bức tranh nó dài hơn về cuối năm nay. Kịch bản cơ sở chúng sẽ thấy là áp lực bán hiện tại sẽ còn duy trì, ít nhất là trong vòng vài phiên nữa. Thì cái vùng hỗ trợ ngắn nhất cũng sẽ kỳ vọng sẽ hình thành từ đâu khoảng tầm 1.650 điểm. Tuy nhiên nếu mà chúng ta hết cái vùng hỗ trợ được hình thành tại đây 1.650 điểm á, thì chúng ta sẽ có thể kỳ vọng được một cái đà tăng sẽ kéo dài hơn từ đây đến cuối năm và sẽ tăng về mức là 1.800 điểm. Thì có nghĩa là con số hiện tại nó không phải là con số quá xa vời nữa, tại vì chúng ta thấy là cái đà tăng hiện tại của thị trường nó quá là mạnh. Trong vòng một phiên thị trường đã tăng 100 điểm, 2 phiên, 3 phiên 200 điểm là chuyện bình thường rồi. Thì bây giờ chúng ta thấy là những cái phiên điều chỉnh nhanh, mạnh, lớn. Ví dụ như ngày thứ 6 tuần rồi thì chúng ta thấy là phái sinh của Việt Nam giảm hơn 50 điểm trong vòng một phiên. Chỉ số VN giảm hơn 30 điểm. Tuy nhiên mức này hiện tại nó đang khá là nhỏ, rơi tầm 1 đến 2% thôi. Tôi nghĩ không phải là con số mà mọi người quá nên lo lắng. Thì hiện tại nó chỉ lớn mặt con số thôi. Mặt phần trăm thì tôi nghĩ là không đáng kể. Tuy nhiên nó đi phải nói lại thì thị trường chúng ta có một đà tăng nó quá là dài rồi. Và nó dường như nó outperform gần như mọi chỉ số trên thế giới. Thì bây giờ chúng ta sẽ cần phải giữ một cái đầu lạnh hơn trong hoạt động giải ngân và hạn chế những đà mua sớm. Tại vì chúng ta vẫn thấy một cái khả năng rằng ở một kịch bản nó kém khả quan hơn, chúng ta sẽ thấy mà VN sẽ tìm thấy một vùng hỗ trợ thấp hơn, tầm vùng 1.550 điểm. Đó là vùng hỗ trợ cũng như là về mặt trung dài hạn luôn, và sẽ rất khó có khả năng là giảm về mức sâu hơn nữa.
Đó là những câu chuyện mà chuyên gia của công ty chúng tôi đã phân tích, cũng như là các kịch bản cơ sở và kịch bản kém khả quan mà anh Tuấn vừa đưa ra. Trúc Linh cũng xin cập nhật thêm cho quý nhà đầu tư về số liệu thống kê kinh tế vĩ mô vừa được đưa ra vào cuối tuần rồi của tháng 8 năm 2025. Với số liệu này thì duy trì đà tích cực với những điểm sáng, tăng trưởng sản xuất và thương mại ổn định, với xuất khẩu vẫn mạnh, thặng dư thương mại đã đạt đến con số là 3,72 tỷ đô, tạo một cái nền tảng tốt cho vấn đề tăng trưởng. Thứ hai nữa là tiêu dùng nội địa bắt đầu sôi động hơn, kể cả dòng vốn FDI và đầu tư công. Điều này cũng tạo đà duy trì phục hồi rõ rệt hơn. Và vấn đề thứ ba nữa là lạm phát đang nằm trong quá trình kiểm soát với CPI dưới mục tiêu và chính sách tiền tệ thận trọng. Qua số liệu vừa rồi cũng cho thấy là nền tảng của vĩ mô vững chắc và tạo dư địa cho tăng trưởng cuối năm. Và nhờ số liệu đó cũng như là câu chuyện mà chuyên gia của chúng tôi vừa phân tích thì quý nhà đầu tư cũng có thể là đưa ra chiến lược và vững tin hơn vào kịch bản của tháng 9 cũng như là thời gian giao dịch sắp tới vào giai đoạn cuối năm. Và trước khi đến với phần câu hỏi Q&A giải đáp những thắc mắc của quý nhà đầu tư thì Trúc Linh xin mời quý nhà đầu tư cùng xem phần quảng cáo các sản phẩm tài chính đến từ công ty chúng tôi ạ. Mascham, đấu trường chứng khoán uy tín thường niên đã quay trở lại với giải thưởng lớn, khởi đầu hành trình đầu tư chứng khoán của bạn ngày hôm nay với Mascham. Tổng giá trị giải thưởng lên đến 888 triệu đồng, cùng vòng quay may mắn với 630 phần quà giá trị và hấp dẫn. Chính thức mở cổng đăng ký từ ngày 11 tháng 8 đến ngày 5 tháng 9 năm 2025. Thời gian thi đấu chính thức kéo dài 12 tuần, từ 8 tháng 9 đến 28 tháng 11 năm 2025. Rèn luyện bản lĩnh đầu tư cùng Mascham, kiểm nghiệm chiến lược, tích lũy kinh nghiệm, kiểm soát tâm lý và chinh phục giải thưởng lớn. Truy cập ngay mascham.maschvn.com hoặc ứng dụng mstock để đăng ký từ ngày 11 tháng 8 năm 2025. Người chiến thắng tiếp theo có thể sẽ là bạn. Hãy đăng ký ngay! Thưa quý nhà đầu tư, trong thời gian chờ đợi thì Mastock Live cũng đã nhận được một vài câu hỏi từ quý khán giả. Câu hỏi thứ nhất, với việc khối ngoại bán ròng liên tiếp, có cần lo ngại dòng vốn ngoại rút mạnh sẽ ảnh hưởng đến xu hướng thị trường hay không ạ? Tôi nghĩ hiện tại cái chúng ta nên lo không phải là khối ngoại, tại vì mà chúng ta thấy về mặt con số thì khối ngoại họ bán ròng rất là lớn kể từ đầu năm hiện tại là hơn 78.000 tỷ đầu năm hiện tại. Bán ròng khá là lớn ở một số cổ phiếu nhóm vốn hóa lớn đi, họ bán ròng ở ngân hàng này, bất động sản này, chứng khoán, họ bán ròng như mọi nhóm ngành. Nhưng mà để mình nói là chúng ta cần phải lo về khối ngoại hay không, nghĩa là không, tại vì chúng ta thấy là cái diễn biến của thị trường hiện tại, xét về diễn biến giao dịch của các nhóm nhà đầu tư nói chung thì ảnh hưởng của khối ngoại hiện tại là không lớn nữa rồi. Cái từ nghĩa là tầm quá khứ thì chúng ta thấy là cái giá trị mua bán của khối ngoại nó đóng góp khoảng tầm 30% giá trị mua bán trên toàn thị trường, mà con số hiện tại chỉ còn tầm hơn 10% mà thôi. Và nếu mình nói về câu chuyện là nhóm nào có ảnh hưởng lớn nhất thị trường hiện tại, nghĩa là nhóm nhà đầu tư cá nhân trong nước này, theo sau là nhóm nhà đầu tư tổ chức trong nước này, thì tôi có làm một thống kê là trong vòng 4 tháng gần nhất thì giá trị giao dịch của nhóm nhà đầu tư tổ chức trong nước đóng góp từ hơn 40 đến 50% đối với tổng thị trường, và con số này nó tăng khá là lớn so với mức bình quân chỉ từ 6 đến 10% ở giai đoạn 2023 và 2024 mà thôi. Để mình nói thì cũng nghĩa là câu chuyện là nhóm nhà đầu tư tổ chức trong nước sẽ nhóm có ảnh hưởng lớn hơn, và cái nhóm này hiện tại vẫn chưa bán ròng, đang mua ròng khá là nhiều. Dạ, cảm ơn câu trả lời của anh Tuấn. Câu hỏi thứ hai mà quý khán giả gửi đến cho chương trình, trong bối cảnh thị trường rung lắc, nhóm cổ phiếu nào nên được ưu tiên nắm giữ ạ? Sẽ về một số cái lý thuyết về câu chuyện là đầu tư và câu chuyện như một nói chung, thì mọi người sẽ luôn chọn những cái cổ phiếu mang tính là phòng thủ, nhưng mà trên thực tế tôi thấy là con số hiện tại nó diễn biến hiện tại nó không phải quá nhiều những cái lý thuyết cơ bản như vậy, và phần nào nó phụ thuộc vào câu chuyện là cổ phiếu đấy nó có thành phải bao nhiêu, beta của nó với thị trường là bao nhiêu phần trăm. Và trên thực tế thì với gia tăng của hiện tại trên thị trường và dòng tiền rất là lớn đẩy vào kể từ đầu năm hiện tại, thì tôi nghĩ là xét về câu chuyện beta là không khả thi, tại vì beta gần như là một nhóm ngành đều trên một hết rồi.
Vì câu chuyện là bây giờ thị trường giảm thì gần như nhóm ngành nào cũng sẽ giảm. Nhưng mà cái chúng ta có thể làm để bảo vệ một cách nó chủ động hơn. Trong câu chuyện là chúng ta sẽ giảm cái đồng bạc chúng ta xuống, đó là cách làm đầu tiên. Thì cho tới tôi nghĩ là thị trường nó sẽ giảm từ 2-5% thôi. Thì đó là những cái kịch bản về mặt cơ sở. Và tôi sẽ chưa kỳ vọng là chưa có đủ điều kiện để mà kết luận rằng thị trường sẽ có những đà giảm nó hơn 10% trong phần còn lại của tháng 9. Thì đối với những cái biên độ từ 2-5% của Vini á, thì tôi nghĩ là cái biên độ này là biên độ bình thường của thời điểm hiện tại. Tại vì chúng ta thấy là các nhịp mà tăng giảm từ 50% điểm trong một phiên của Vini hay là của Fashion thì cho bây giờ nó là chuyện bình thường rồi. Thì dẫn đến những cái câu chuyện là đà tăng từ 2-5% hoặc đà giảm tương tự, nó sẽ là những cái điều bình thường mới. Thì câu chuyện là chúng ta sẽ cần phải làm là nếu chúng ta không chấp nhận được câu chuyện là mức tăng từ 2-5% nhân với một mức beta khoảng tầm 1,2 lần đi, hoặc 1,5 lần đi, nó sẽ quy đổi tầm từ 5-10% đối với một cổ phiếu hoặc một ngành. Thì nếu chúng ta không chấp nhận được con số từ 5-10% này, tôi nghĩ là chúng ta nên giảm đòn bẩy xuống, hoặc chúng ta sẽ giảm một cái mức nắm giữ và tăng lên từ mặt lên ở một con số nó phù hợp hơn. Và nếu thị trường có một nhịp điều chỉnh thì ta sẽ điểm mua vào khá là tốt với những cái triển vọng về mặt dài hạn của chỉ số Vini. Dạ, cảm ơn những phân tích vừa rồi của anh Tuấn, và hy vọng là những cái số tiếp theo thì quý nhà đầu tư cũng gửi đến cho chương trình nhiều câu hỏi hơn nữa. Có thể thấy là thị trường đang bước vào giai đoạn thử thách tâm lý sau một chuỗi tăng khá mạnh vừa rồi. Sắc đỏ lan rộng không đồng nghĩa với xu hướng tăng đã kết thúc, nhưng sẽ là phép thử quan trọng để xác lập vùng cân bằng mới. Thưa quý nhà đầu tư, thì chương trình Max Talk Live do công ty cổ phần chứng khoán Mira Asset Việt Nam đến đây cũng xin được khép lại. Cảm ơn sự quan tâm và theo dõi của quý nhà đầu tư. Đừng quên bấm like, share và đăng ký theo dõi kênh YouTube của chúng tôi để không bỏ lỡ các số phát sóng của Max Talk tiếp theo vào sáng thứ Hai hàng tuần. Còn bây giờ, Trúc Linh và anh Thanh Tuấn xin chào và chúc quý nhà đầu tư một tuần giao dịch hiệu quả ạ.